Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Động Thiên Đường. Động Thiên Đường là một trong những hang động thuộc hệ thống hang động vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng. Vậy thì bây giờ ngay tại chỗ chúng ta đang đứng muốn đi lên Động Thiên Đường thì bằng cách nào anh? Rất đơn giản thôi, chúng ta cùng đi bộ và đi bộ. Chưa gì hết mà nghe như vậy là có nghĩa là anh đang hù em đúng không? Em không sợ đâu, bây giờ chúng ta cùng đi thôi. Let's go! Từ cổng khu du lịch Động Thiên Đường đến chân núi, du khách có thể chọn đi bộ dưới tán cây rừng hoặc đi xe điện. Sau khi đến chân núi, du khách còn phải đi thêm một đoạn bậc thang hoặc đường dốc mới đến được cửa động. Để đi tới cửa Động Thiên Đường thì bây giờ Kim Ngân có hai sự lựa chọn, đó là mình đi bằng đường này với 570m hoặc là đi bằng bậc thang cấp 524 bậc. Không biết là Kim Ngân muốn trải nghiệm cái thử thách nào? Nếu như ở đây có hai đường đi mà mình thì có hai người, vậy thì thôi bây giờ chúng ta chia nhau ra đi để mà mỗi người sẽ có được những cái trải nghiệm khác nhau và sau đó là mình sẽ kể cho nhau nghe về con đường đó. Vậy là Kim Ngân chọn đường nào? Em sẽ chọn con đường này với chiều dài là 570m. Xem ai lên trước nha. Ok, let's go. Woo! Động Thiên Đường là hang động núi đá vôi, nằm ẩn sâu trong lòng di sản thiên nhiên thế giới Phong Nha Kẻ Bàng, ở độ cao 360m so với mực nước biển. Đường đến cửa động dốc quanh co. Không biết Kim Ngân trước khi tới tham quan Động Thiên Đường này đã tìm hiểu hay chưa? Nhưng mà đúng hai cái lối đi này là rất là mệt thật. Thế cái này là gì vậy ta? Mặc dù đường này là nghe nói dễ dàng hơn đường kia rồi nhưng mà cũng hơi quá sức nha. Cái đường này nó cũng khá là bằng phẳng mà mình còn mệt như vậy. Không biết là anh Trọng ở bên đó ổn không ta? Mệt không? Sao anh nói là cái đường của anh lên đây khó hơn đường của em mà sao anh lên trước? Thực ra cái đường này là khó hơn. Mình phải di chuyển là bằng bậc thang cấp rồi mình phải là leo cầu thang rất là mệt. Nhưng mà đổi lại thì nó là nhanh hơn. Trời. Con đường của em thì mới đầu em cũng rất là hào hứng nha. Tại vì đây là một cung đường để cho du khách có thể tham quan ngắm cảnh nè, mà vừa đi trên một con đường nó cũng khá là bằng phẳng dễ dàng. Nhưng mà từ từ thì cái độ dốc của nó càng cao hơn. Và quý vị ơi, để lên Động Thiên Đường thì chúng ta có hai lối đi. Và trước khi quyết định thì quý vị nên cân nhắc giữa sức khỏe và sở thích của mình để có thể lựa chọn con đường thoải mái nhất nhé. Và anh Trọng ơi, bây giờ thì anh em mình cùng vào để khám phá Động Thiên Đường thôi. Theo anh là như thế này này. Từ chân núi lên tới cửa động mình trải qua một quãng đường rất là dài. Nên là bây giờ là mình sẽ ngồi nghỉ ngơi tầm 5 phút để điều hòa thân nhiệt. Sau đó mình mới vào khám phá hang động. Bởi vì sao? Trong hang động là nhiệt độ bây giờ là 18 độ C. Nếu mình vào cái là mình bị choáng ngợp đấy. Dạ, bị sốc nhiệt đúng không ạ? Đúng rồi. Vậy thì thôi bây giờ em cũng dành thời gian này để nghỉ ngơi được một xíu. Rồi sau đó em sẽ sẵn sàng để mà vào để khám phá Động Thiên Đường. Ok, mình đi thôi. Dạ. Động Thiên Đường nằm trong phân khu phục hồi sinh thái của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng. Từ trên cao, chúng tôi dễ dàng chiêm ngưỡng vẻ đẹp hoang sơ, hùng vĩ của rừng nguyên sinh. Cảm nhận cảnh quan thiên nhiên ở đây tuyệt đẹp, không khí trong lành. Đây quả là không gian tuyệt vời để chúng ta thư giãn,
và tận hưởng khoảng cách yên bình giữa thiên nhiên. Chúng tôi bị choáng ngợp bởi cấu trúc kỳ vĩ, các khối đá, thạch nhũ hòa cùng ánh sáng, ánh lên màu sắc tuyệt đẹp. Cũng may là hồi nãy anh em mình có ngồi lại một xíu để điều hòa thân nhiệt, chứ không mà bước vô đây một cái là chắc chắn sẽ bị sốc nhiệt liền á. Tại vì khi vừa mới bước chân vô cái hang động này là em đã cảm thấy wow, một cái không khí rất là khác so với ở ngoài. Lần đầu tiên em bước vào hang động mà có một cái không khí nó lạnh lạnh như thế này, cảm giác rất là thích. Khi mà bước vào cái không gian này thì em phải òa lên, bởi vì wow, sao lại có một cái hang động mà lại vừa to mà vừa kiểu huyền bí như thế. Với một cái hang động đặc biệt như thế này thì không biết là đã được tìm thấy từ lúc nào vậy ạ? Khác với Động Phong Nha thì người ta đã biết tới Động Phong Nha từ rất là lâu rồi. Còn Động Thiên Đường này thì được phát hiện vào năm 2005 bởi ông Hồ Khanh. Người ta kể lại rằng trong một lần đi rừng thì vào một tiết trời rất là nóng vào mùa hè thì ông thấy một luồng không khí lạnh từ một nhánh hang nhỏ nó hòa ra. Bằng những thiết bị thô sơ của mình, ông leo xuống và ông thấy một khoảng không gian to như thế này. Sau đó báo về chính quyền địa phương và sau đó Hiệp hội Khám phá Hang động của Hoàng gia Anh khám phá ra hang động Thiên Đường này với tổng chiều dài là 31,5 km. Wow, 31,5 km. Vậy là cái hang động này rất là khổng lồ luôn á. Không biết là hành trình này Kim Ngân muốn khám phá bao nhiêu km đây? Với một cái hang động khổng lồ và nhiều thứ để khám phá như vậy thì em muốn đi tới khi nào mà đôi chân của em không còn có thể đi được nữa thì thôi. Ok, về đi thôi. Dạ. Động Thiên Đường được Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh đánh giá là hang động khô dài nhất châu Á. Đặc biệt là hệ thống măng đá, nhũ đá ở đây có vẻ đẹp tráng lệ, nguyên nga, huyền ảo. Tháng 7 năm 2019, Động Thiên Đường được Hội đồng Kỷ lục châu Á xác lập kỷ lục là hang động có hệ thống thạch nhũ, măng đá, độc đáo và tráng lệ nhất châu Á. Động Thiên Đường được chia làm nhiều khoang. Khoang rộng nhất có chiều rộng lên đến 150 m, chiều cao 100 m. Hệ thống thạch nhũ muôn hình vạn trạng được kiến tạo vô cùng độc đáo, có giá trị lớn về địa chất, địa mạo. Wow, cái khối thịt nhũ này rất là khổng lồ luôn. Khi mà lại gần nó thì em cảm thấy bị choáng ngợp bởi vì cái sự đồ sộ của nó. Cái khối thịt nhũ này ở Động Thiên Đường người ta gọi là thác thiên hà. Đấy, như một dòng thác từ trên đổ xuống, em nhìn thấy không? Đấy, ngoài những cái hình tượng như là thác này, rồi là những con động vật này, thì những cái thịt nhũ ở đây cũng nhiều hình thù liên quan đến nét văn hóa đặc trưng của ba miền. Em nhìn phía trước mặt của mình này, nhìn giống ruộng bậc thang của Tây Bắc đúng không? Đúng rồi ha. Rất là đặc biệt. Nhưng mà hình như em thấy là ở giữa những cái bậc như vậy là có một cái khoảng trống và trong đó có nước đúng không anh? Đúng rồi. Đây là một trong những nét đẹp của hang động khô này đấy.
được gọi là hang động khô, nhưng mà trong này thỉnh thoảng cũng có những cái hồ nước, bởi vì vào mùa mưa, vào những trận mưa lớn ấy, thì nước ở ngoài kia hoặc là trên miệng hang động nó đổ xuống, nó tích tụ lại. Và vào mùa mưa thì ở đây nó sẽ là có những cái hồ nước như thế này, và trong nước này là có khoáng chất. Đấy, nên mình sẽ nhìn thấy những cái gì nó óng ánh. Cái thác Thiên Hà này thật sự là khi mà nhìn chính diện nó rất là đẹp, còn lại nằm trên một cái ruộng bậc thang với vô cùng nhiều những cái óng ánh ở nước nữa, thì sẽ tạo ra một bức tranh rất là tuyệt vời. Sao em thấy cái thạch nhũ này nó có vẻ là có màu khác hơn so với tất cả các loại thạch nhũ khác ở trong đây á? Cái này là một trong những cái điểm rất là đặc biệt, bởi vì không biết là vô tình hay là cố ý mà các du khách khi mà đến tham quan với Động Thiên Đường thì người ta sờ vào cái thạch nhũ này. Khi mà mình chạm vào ở đấy, trong tay mình là có mồ hôi, và mồ hôi là có muối. Khi mà mình chạm vào đó thì làm nó tác động trực tiếp đến quá trình hình thành và phát triển của thạch nhũ. Và khi mà mình chạm vào đó thì nó sẽ có cái màu đen của thạch nhũ luôn. Em thấy cái chỗ đó nó bóng đi không? Dạ đúng đấy, rồi. Du khách người ta chạm vào người ta không biết, chạm vào đó nhiều quá. Thì ra là như vậy, cho nên là chúng ta cần phải bảo vệ thạch nhũ. Vậy thì trong hang động này có bao nhiêu loại thạch nhũ anh? Nói về màu sắc hay là hình dạng thì ở hang động này có rất là nhiều thạch nhũ, nhưng ở đây người ta phân chia ra làm hai loại, đó là thạch nhũ và măng đá. Những cái nào mà nó mọc từ trên nó đổ xuống thì gọi là thạch nhũ, còn từ dưới đất đổ lên thì nó gọi là măng đá. Hôm nay anh và Kim Ngân đang tham quan Động Thiên Đường, nhưng mà cái tiết trời nó hơi sương mù một xíu, không biết là cảm giác của Kim Ngân như thế nào? Em thì lại thấy là ở cái Động Thiên Đường này, cho dù là trời có trong hay là có sương mù gì thì vẫn đẹp, giống như mình đang lạc vào trong thiên đường, giống như cái tên vậy đó. Nó huyền bí hơn. Dạ đúng rồi, đó làm cho cái đường đi cũng như là những cái cảnh vật xung quanh nó mờ mờ ảo ảo như vậy, cho nên là làm cho em có cảm giác giống như là đang lạc vào thiên cung ở trong lòng đất. Ở thác Thiên Hà thì Ngân có thể thấy biểu tượng của văn hóa Tây Bắc, đó chính là ruộng bậc thang. Ở vị trí này cũng có một nét văn hóa rất là đặc biệt, đó là hình tượng nhà rông của văn hóa Tây Nguyên. Nhìn từ xa thì em đã rất là mường tượng ra được đây giống như là một cái căn nhà, bởi vì ở đây người ta đánh đèn lên nhìn giống như là một căn nhà đang chiếu đèn ở trong vậy đó anh. Nhưng mà lại gần thì em thấy là cái căn nhà này thực sự là rất là giống với lại căn nhà rông ở trên Tây Nguyên, mà em thấy là ôi tại sao mà thiên nhiên có thể tạo ra được những cái hình thù rất là độc đáo và rất là giống ở ngoài đời thật như vậy. Rất là nhiều du khách khi mà tham quan Động Thiên Đường người ta bảo là con người tạo những cái này phải không? Nhưng thực ra là hoàn toàn không có tác động vào bàn tay của con người, chỉ ở đây là chỉ có lắp thêm đèn vào cho nó đẹp hơn thôi. Điều thú vị là những khối đá thạch nhũ ở Động Thiên Đường tuyệt nhiên không có bàn tay con người, nhưng lại có hình dạng mang tính biểu tượng cho văn hóa Việt Nam. Có những chỗ do nước trên trần động lại rồi nhỏ xuống như những dòng suối nhỏ với làn nước trong vắt.
bên này là tháp Chỉ Thiên. Nhìn như một cái ngón tay nó đâm lên thẳng trên bầu trời. Đấy. Nhưng mà ở trên đỉnh là nhọn như vậy nhìn hay quá ha. Những cái thạch nhũ ở đây có hình dạng rất là độc đáo. Mà em nhìn em lại càng muốn là tưởng tượng ra nhiều hơn về những cái thạch nhũ này. Chẳng hạn là em thấy ở đằng kia nhìn giống như là cái đầu của một con côn trùng gì đó anh. Đấy, như trước mặt đấy là đây là anh có nhìn thấy như con thỏ ngọc đúng không? Ở đây như một con thỏ đấy. Ấy con thỏ. Đấy, có hai cái tay đấy. Dễ thương. Đấy. Ôi, phía bên đây những cái khối thạch nhũ trông rất là giống những cái tảng san hô. Cho nên là hồi nãy thì mình giống như là đang đi trong thiên cung. Còn bây giờ thì giống như là mình đang đi ở trong thủy cung. Đúng rồi. Bên cạnh những cái thạch nhũ này ấy, thì còn một cái biểu tượng rất là đẹp ở Động Thiên Đường. Đó là cái thạch nhũ, cái măng đá theo hình dạng có tên là Tháp Liên Hoa. Ôi, rất là đẹp luôn anh. Nhưng mà tại sao mà nó có thể tủa ra giống như là những cánh hoa như vậy ở trên cái tháp? Theo anh được biết thì là khi những cái giọt là nước từ trên kia nó nhỏ xuống và nó bay, nó tung tóe ra, thì trong quá trình nó tung tóe ra thì nó kết tụ lại tạo thành những nhánh hoa. Và trước mắt này thì mình nhìn theo cây phía bên này ấy, mình cảm thấy như một cây thông đúng không? Em thấy giống cây thông. Dạ đúng rồi. Và khi mà nghe anh nói thì em không thể nào mà tưởng tượng ra được khi mà chỉ cần giọt nước bắn xuống tung tóe ra một cái là đã kết tủa nhanh như vậy á. Ngân ơi, đây chính là địa điểm cuối cùng của hành trình khám phá hang Động Thiên Đường bằng cầu thang gỗ. Ủa, em nhớ là lúc ở đầu hang động anh nói là cái hang động này dài tới hơn 31 km lận mà ta. À đúng rồi, để mà khám phá cái hang động này mình còn một cái chương trình khám phá thêm 6 km nữa. Nhưng mà mình cần có những cái trang thiết bị nó cần thiết. Chắc chắn là lần sau khi mà em trở lại Quảng Bình thì em sẽ chuẩn bị tốt hơn về mặt tinh thần cũng như là trang phục và những vật liệu cần thiết để có thể khám phá sâu hơn vào bên trong hang động Thiên Đường này. Trong lần tiếp theo khi mà Ngân đến với Quảng Bình, chắc chắn rằng anh sẽ là người đồng hành cùng Ngân để khám phá thêm 6 km tiếp theo của Động Thiên Đường. Anh hứa nha. Chắc chắn rồi. Nếu như quý vị muốn thử cảm giác như lạc vào tiên cảnh thì đừng nên bỏ qua Động Thiên Đường này nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.